Hello, chào tất cả anh em lại quay trở lại với kênh YouTube dụng cụ cầm tay giá trị của em. Thì tối nay như mọi ngày thì em cũng làm một số khoang mài đầy đủ thôi, nhưng mà trong đó hôm nay em có cái ba con máy khoang bốt này này. Đó, con này nó bị mốc meo dây này, anh chị nhìn á, kiểu nó bỏ trong kho lâu ngày á, nó nổi mốc nổi meo lên, để em xin thanh lý giá mềm cho anh chị luôn. Đó, thấy chưa? Mềm luôn. Bốt này bốt Malaysia nha. Hôm nay em sẽ để cho anh chị là ba con này là em sẽ chia ra 3 số 1 2 3. Một con là 320.000 thôi. Thì anh chị nào cần con máy Malaysia, bốt Malaysia nhá, thì liên hệ trực tiếp bên cửa hàng em. Đó, đầu tiên là con số 1 này, bốt Malaysia, hai chức năng đầy đủ. Trên nó kèm theo cái khóa nó reset hết rồi này, thấy chưa anh chị nhìn thấy chưa? Đó, nhưng mà vẫn tặng thêm cho anh chị thêm một tay cầm nữa. Rồi, số 1 này 320.000 là bốt Malaysia nhá. Đó, rồi em phải tiến hành test máy này. Đó, chạy bình thường. Tem nó hơi xấu này, tem nó xấu, nó lóc ra hết tại bỏ nó kho lâu ngày rồi á, thấy chưa? Đó, máy nó hơi dơ nhá, nó trước này cây cần cản vô dùm anh này. Đó, máy hơi dơ. Đó, 320.000 thôi, bốt Malaysia nhá. Đó, tem nó lóc ra hết này. Đó, toàn bộ nó lóc ra hết rồi. Rồi số 1 320, em thử test chức năng bê tông này, rất là khỏe luôn, rất khỏe. Khoan thường Enru. Bốt này là Malaysia nhá, công suất của nó là 600W, xài điện nó là 220V. Bốt này là của Malaysia, là Malai á, hai chức năng, đầu 13 ly, dây đồng chắc chắn là 100% rồi, chịu nổi luôn. Số 1 320.000, mấy con này là em thanh lý cho anh chị nha, dây đồ là xấu hết rồi. Đó, nổi mốc nổi meo liền nó trước. Rồi tiếp theo là qua số 2. Số 2 con này cũng hư tem đồ rồi, con tem này đó, tem đồ lóc ra hết rồi, anh chị nhìn thấy giùm em nhá. Đó, bốt Malaysia này, cái số 2 này cùng hai chức năng bình thường luôn. Trên này xấu này, anh nhìn thấy không, rất là xấu luôn. Đó, bụi bắp tâm luôn, đầu nó hơi xì xét một tí. Và con này cũng 320.000 đúng không, rất là khỏe luôn. Khoan sắt này, đó, đó, rất là cái này bỏ lâu ngày á. Đó, mức giá cũng số 2 320 luôn, 320.000 luôn nha chị. Đó, bốt Malaysia nha. Công tắc là tích hợp bóp nhẹ chạy nhẹ, bóp màn chạy màn, đảo chiều tới lui đầy đủ luôn. Mức giá số 3 320.000 luôn. Số 2 chứ. Rồi con này cũng vậy luôn, có 3 con, dây cũng móc meo này, thấy chưa, rõ ràng luôn, bỏ lâu ngày rồi á, ẩm á, chạy bình thường, cũng hai chức năng luôn. Trên đầu này xấu này, đó, bỏ lâu rồi á, hai chức năng luôn. Đây, chạy lui này, đảo chiều chạy tới này, khoan bê tông này, đó, rất là khỏe luôn. Khoan sắt với gỗ đấy, Enru này. Đó, mức giá số 3 cũng 320.000 luôn, 320 nha. Toàn bộ là ba con này là 650W, email là Malaysia luôn, bảo hành cho anh chị là 6 tháng, dây đồng 100%, hai chức năng hơi xấu, đầu 13 ly đầy đủ luôn, là số 3 320.000. Đó, tối ngày hôm nay là em sẽ sale thanh lý cho anh chị ba con máy khoan bốt trừ nổi Malaysia, đầu 13 ly, dây đồng 100%, bảo hành chính hãng là cho anh chị là 6 tháng bình thường luôn. Nhưng mà tại bỏ lâu bị sót lại, bao bì nó ẩm mốc lên thì dây đó hơi xấu xí, thì em sẽ giảm giá cho anh chị là còn một con là 320, là ba con từ 1 tới 23 này. Bây giờ em sẽ vào chương trình của ngày hôm nay luôn. Đó, chương trình ngày hôm nay bắt đầu vào máy mài đi. Đầu tiên là con máy mài Makute này, chịu nổi luôn, công tắc trượt, công suất của nó là 850W, xài điện nó là 220V, 50Hz luôn. Những cái hàng này đều không có hộp nên nhiều khi hơi xước nha anh chị. Đó, đi kèm mình có tay cầm, gạt te, khóa mở lưỡi đầy đủ luôn, rất là khỏe luôn. Là con số 4 này 520.000. Toàn bộ ba con máy khoan bốt rồi vừa nãy là đều được tặng tay cầm với khóa mở này, anh chị yên tâm nhé, đầy đủ nha, anh chị yên tâm. Nó bị hơi mốc do vận máy mới á. Đó, số 4 520.000. Rồi tiếp theo cái kho này, kho thông thường anh chị mua cái kho bình thường á, mãi nắp với sắt rồi là 100.000 rồi, nhưng hôm nay anh chị mua cái kho đồng này có 100.000 luôn. Đó, kho đồng mà nó còn giá như vậy là số 5 này cũng 100 luôn, anh chị mua mãi nắp 100.000 rồi. Nhưng mà cái kho đồng anh chị có bình ga mini rồi mua một cái về, ví dụ làm vịt lồng gà rồi vậy, làm heo rồi vậy mà có cái này kho rất là khỏe luôn, nó cháy lông hết, rất là. Đó, bình ga mini ở đây này, nó hướng dẫn bình ga mini này, có 100.000. Đó, rồi qua anh chị nào mà đặt hàng là liên hệ trực tiếp ba số điện thoại đó giùm em. Hôm nay là ngày mùng 2 tháng 4 năm 2022 nha, là tối thứ bảy đó. Anh chị nào mà vào số Zalo là số đầu tiên, còn đặt hàng trực tiếp thì gọi ba số trực tiếp, ba số đó giùm em. Rồi qua số 6, con máy hàng Yashit này, anh chị mua nhiều này, em còn vài con lên bán này. Đó, thằng này dài của nó là khoảng 35, bề ngang của nó là khoảng 12, chiều cao của nó là khoảng 18. Là thằng này là công tắc đằng sau này, thằng này là 250, máy hàng Yashit nội địa nha. Bật công tắc lên là chạy cánh quang này,
chờ anh tí. Đó, chạy mạnh không? Qua on off đầy đủ luôn. Đó, lên điểm tới 256 luôn. 250 lên 256 luôn. Đó, 250A này. Cọc lớn nha. Dây hàng là 3m, dây mát là 2m, mức giá là 1.250.000. Là con này em sẽ để cho anh chị là 1.250.000 nhá. Đó, là số 7, con này là số mấy? Số 6. 1.250.000 nha anh chị. Đó, 1.250.000 là máy hàng giá xích hàng nội địa 250. Đi kèm là có dây hàng, dây mát. Dây hàng là 3m, dây mát là 2m, có vậy thôi. Rồi qua con cắt sắt này, Kitat này, con này thương hiệu này của Đức nha. Kitat này thương hiệu của Đức này. Bảo hành chính hãng cho anh chị là 6 tháng. Bảo hành chính hãng là 6 tháng nha anh chị yên tâm, xài thoải mái luôn. 6 tháng nha. Công suất của nó là 2000, công suất bao nhiêu? 2300W. Xài điện nó 220V 50Hz luôn, thương hiệu của Đức đó. Mã của nó là KT352K. Điện cắt của nó là 3,5 tấc nha anh chị. Bây giờ em thử test máy này. Eto nó là Eto kẹp nhanh nha anh chị. Đó, chỉ rút ra rút vào thôi. Đó, rút ra rút vào. Chỉ cần vào là siết lại thôi. Đó, đè tay lên siết là chặt. Đây, cảnh báo an toàn, điện nó 3,5 tấc. Mức giá là 1.350.000. Bây giờ em test máy này. Thương hiệu này của Đức này, Kitat này của Đức này. Đó, khỏe không? Quá khỏe luôn. Là số này là số bao nhiêu? Số 7. Số 7 này, 1.350.000 nha. Đó, máy cắt sắt Kitat số 7, 1.350.000 nha anh chị. Đó, điều nó là 3,5 tấc nên anh chị yên tâm xài thoải mái. Màu xanh quân đội rất là đẹp luôn. Thương hiệu này là của Đức nên anh chị xài thoải mái luôn. Rồi qua số 8, cái phun sơn BTS này. Thương hiệu này là thương hiệu của Nhật này, Classic nhá. Thương hiệu của Nhật, công suất của nó là 600W, xài điều nó là 220. Đi kèm cho anh chị á, là đây nó ghi này 1.4 cái đầu bét, 150 này, 1.8, 2.2, 2.4. Đó, đi kèm là mấy cái đầu bét này này. Đó, em mở ra đầu bét ra cho anh chị xem này. Đó, bên trong là có những cái đầu bét này. Nhìn thấy không? Đó, 4 cái đầu bét như thế này. Theo máy một cái là 4 cái này, còn trời ngoài em sẽ tặng thì anh chị 3 đầu bét nữa. Anh chị mà muốn phun đẹp mịn thì cái xài cái nhỏ nhất, mà muốn ra sơn nhiều thì xài cái 2.6 cho em. Còn vừa vậy anh chị tự tính. Đó, về là thay đầu bét vô đây. Còn đây là công tắc của nó là anh chị điều tốc này, vặn ra là sơn ra ít, vặn vào là sơn ra nhiều nha. Đó, đây là khóa này, khóa để mở ra, khi mở khóa lấy bình ra, đè vào khóa lại. Bình này 1 lít, phun sơn Classic. Tặng kèm 4 cái đầu bét 800.000. Là cái con này là mã số 8 đó. Số 8 là 800.000 luôn nha anh chị. Đó, số 8 là 800.000 bằng điện nha. Em thử máy cho anh chị xem coi. Đó, anh chị bóp như vậy là chưa ra sơn nha. Bóp như vậy là mới chạy thôi. Khi nào cái còi nóc này kéo lên nó mới chạy ra sơn. Đó, mức giá có 800.000 là số 8 nha. Phun sơn Classic bằng điện nha. Rồi tiếp theo là qua con máy mài Fumita, thương hiệu của Nhật luôn. Công suất của nó là 800W, xài điện nó là 220V, thương hiệu của Nhật luôn. Điện của nó 1 tấc, dây đồng 100%, bảo hành cho anh chị là 6 tháng. Đi kèm mà có tay cầm, gạt te, khóa mở lưỡi luôn. Thang ngoài dễ thay thế, là số 9 này. 380.000. Đó, thương hiệu máy mài Fumita, công tắc đuôi nha. Rồi qua ví dụ qua cái đầu bộ khóa vòng miệng này, Kendo này, thương hiệu của Nhật này. Số có 8, 10, 12, 13, 14, 15, 17, 19. Nguyên nhục bộ như thế này. Một bộ như thế này là 200.000 nha anh chị. Chờ em tí, em lấy băng keo đã. Em lấy băng keo rồi nó dễ dàng á. Rồi con này là số 10, bộ khóa vòng miệng Kendo, thương hiệu Nhật, 200.000. Đó. Rồi qua số 12, số 11 chứ. Rồi số 11 con máy mài Makota chỉnh tóc này, thương hiệu của Nhật này. Chỉnh tóc được 6 số nha anh chị. Đó, con này là 620.000 là số 11. 620.000, công suất của nó là 950W, xài điện nó là 220V 50Hz luôn. Đi kèm mình có tay cầm, gạt te, khóa mở lưỡi luôn. Đá còn là 1 tấc, thương hiệu Makota chữ nổi luôn. Đó, chỉnh tóc công tắc rất là lớn này, công tắc lớn anh chị nhìn rất là xịn sò nha. Số 11 620.000, chỉnh tóc đầy đủ luôn, 620.000. Rồi qua con máy mài
Osaka thương hiệu Nhật là số 12 này. Con này là 400.000 nha anh chị. Đó, công tắc đuôi, công suất của nó là 800W, xài điện nó là 220V 50Hz luôn, vòng tua của nó là 11.000 vòng phút nha. Điện của nó là một tấc, dây đồng 100%, bảo hành cho anh chị 6 tháng, đi kèm mình có tay cầm, gạt te, khóa mở đầy đủ luôn. Mức giá số 12 có 400.000 công tắc đuôi nha. Đó, thân rất là gọn này, dễ cầm này. Thân rất là gọn gàng, dễ cầm luôn. Qua số 13, con máy mài Makute màu tím. Con này là không có chỉnh tốc, nhiều anh chị mà thích chỉnh tốc thì lấy chỉnh tốc, mà không chỉnh tốc được. Em thích xài không chỉnh tốc, nó khỏe, rườm rà, chỉnh tốc nó nhiều khi nó rườm rà, nó mệt lắm. Thương hiệu Makute. Đó, chữ nổi luôn, đi kèm mình có tay cầm, gạt te, khóa mở lưỡi, điều nó một tấc, dây đồng 100%, bảo hành cho anh chị là 6 tháng. Công suất của nó vẫn 950W, xài điện nó là 220V 50Hz luôn. Cái là thằng là số 13 này. Thằng này 550.000 nha anh chị, là máy mài Makute không chỉnh tốc này. Đó, rất là khỏe luôn. Thằng này là bật lên là chạy luôn, có khóa công tắc đầy đủ luôn, đi kèm có tay cầm, gạt te đầy đủ luôn. Rồi qua con máy mài Honda này, hồi trưa em bán nhiều này, còn một ít để bán luôn này. Đó, công tắc đuôi này, thương hiệu Honda, thương hiệu Nhật này. Công suất của nó là 950W, xài điện nó là 220V 50Hz luôn, vòng tua của nó là 11.000 vòng phút, thương hiệu Nhật. Đó, đây là có những cảnh báo an toàn, nhưng mà những cái máy em bán toàn bộ không hộp nên cũng có những cái sách hướng dẫn đó nha. Đi kèm là cái đĩa một tấc này, dây đồng 100%, bảo hành cho anh chị 6 tháng, đi kèm là có gạt te, tay cầm, khóa mở lưỡi đầy đủ luôn. Công tắc đuôi là số 10 nên là số 14. Số 14 là 440.000 nha anh chị, là mài Honda công tắc đuôi. Rồi ví dụ anh chị qua tay dài đi, mài Honda tay dài. Con này là số 15. Cũng rất khỏe, tha ngoài dễ thay thế này, dây đồng 100%, bảo hành cho anh chị 6 tháng. Đĩa còn là một tấc, dây đồng 100%, đi kèm là có khóa mở lưỡi, tay cầm với gạt te luôn. Con này là số 15. 470.000 nha anh chị, là máy mài Honda tay dài, công tắc đuôi là 440. Đó, còn tay dài là 470.000 công tắc đuôi này. Công suất của nó là vẫn 950W, xài điện nó là 220V 50Hz luôn, nên anh chị yên tâm xài thoải mái. Số 15 470.000. Rồi qua cái dây rửa xe đất tông thương hiệu Đức này, dây chống gãy này, chống gấp chống gãy gì á, nó không hề gãy, nó chạy ra lại. Đó, mềm dẻo, nó vẫn cứng nhưng không có mềm nha, nhưng mà nhiều anh chị là tự mềm là khi anh chị lên áp nó bung ra sao. Là cái này là số 16 nha chị. Rồi hôm nay nhân viên em nó bị chập dây nên anh chị ơi. Số 16. Mức giá là 360.000, cái nó làm cái không làm vậy á, nó bị mới ngủ dậy. Rồi số 16 360.000 nha anh chị, là dây chống gãy luôn. Rồi qua số 18, con máy khoan máy mài T-Max thương hiệu của Nhật luôn, bảo hành cho anh chị là 6 tháng, dây đồng 100%, đi kèm là có tay cầm, gạt te, khóa mở lưỡi đầy đủ luôn. Con này là đĩa còn là múc tấc này, dây đồng 100%, là số 17 này. 17 mức giá là 390.000, là T-Max công tắc đuôi nhé. Công suất của nó là 950W, rất là xịn sò luôn. Đó, thằng này là có cái lọc gió đây, anh chị thích gió nhiều gió ít thì lấy ở đây ra hai bên luôn. Mức giá số 17 390.000 là công tắc đuôi nhá. Rồi bây giờ em qua khoan đi. Con máy khoan Osaka thương hiệu của Nhật, tên cói cân thủy, 2 chức năng, cổ nhôm, giúp anh chị xài về lâu về dài. Cái đầu khoan rất là chuẩn luôn, đầu 13 ly, dây đồng 100%, bảo hành cho anh chị là 6 tháng luôn, nên chị yên tâm. Điều nó là 220V 50Hz luôn, vòng tua nó là chỉnh từ 0 tới 3.000 vòng phút, tức là chỉnh tốc đây, đảo chiều tới lui đàng hoàng luôn. Khóa công tắc, đi kèm mình có tay cầm với một cái khóa đầu khoan luôn. Rồi em thử test máy con này rồi. Khoan bê tông này rất là khỏe luôn, khoan sắt gỗ này, êm ru luôn. Là con này là số 18, 470.000 nha anh chị. Đó, 470, khoan Osaka thương hiệu Nhật, chạy rất là khỏe luôn, trên có cân thủy đầy đủ luôn. Rồi qua số 19. Số 19 là con khoan Makute màu tím, phiên bản đặc biệt của hãng Makute. Công suất của nó là 850W, xài điện của nó là 220V 50Hz luôn. Những cái máy của em là không hộp nên nhiều khi nó chữ nó hơi xước nha anh chị. Đó, công suất là 850W, 2 chức năng, đầu khoan 13 ly, dây đồng 100%, bảo hành cho anh chị là 6 tháng. Là con này là số 19 này. 550.000 nha chị, 550. Đó, bảo hành chính hãng 6 tháng, dây đồng 100%. Công tắc là có điều tốc đàng hoàng luôn. Đó, công tắc ở đây, điều tốc này, tới lui, khóa công tắc chạy liên tục, đi kèm mình có một cái khóa mở đầu khoang, một tay cầm. Mức giá là số 19, 550.000. Khoan bê tông này,
rất là khỏe luôn, khoan sắt gỗ này, em ru luôn. Mức giá số 19 550.000, quá xịn sò luôn chị ơi. 18 19. Rồi qua số 20, con máy bào Makute thương hiệu Nhật, đĩa bào của nó là 8/2, là đĩa phổ thông, anh chị mua ở Đông có nên anh chị yên tâm. Công suất của nó là 600W, size điều nó là 220V, 50Hz, vòng tua nó là 16.000 vòng phút. Là số này là số 20. 700.000 720, con này là 720 nhưng bào là 720. Đó, thương hiệu Makute chữ nổi luôn nha anh chị. Đó, chữ nổi này. Đó, thấy chưa? Ngon chưa? Đây là chỉnh dài mỏng của cái bao này. Đó, chỉnh cái độ dày mỏng. Mức giá số 20 có 720.000 là máy bào 8/2 nhá. Rồi qua con máy mài 2 đá Gomax thương hiệu của nội địa này. Con này anh chị mua nhiều này. Đĩa đá của nó là 1,5 tấc, một bên mài thô, bên này mài thô, bên này mài nhuyễn này. Anh chị mài thô xong đó là gần bé nó qua mài nhuyễn giùm em. Công suất của nó là 250W, size điệu nó là 220V, đá của nó là 1,5 tấc này. Vòng tua nó là 2950 vòng phút nha. Mấy thằng này không có hộp rồi, nhiều khi nó hơi dơ dơ nha. Con này là số 21 à. 21 này, 850.000 nha anh chị. Đó, 850. Em thử máy cho anh chị xem này. Đó, chạy êm không? Chạy bằng từ nhé, không chổi thang nên rất là êm luôn. Cực kỳ êm luôn, bằng từ đó. Rồi. Qua số 22 này. Con máy cắt đa năng này. Gạch được, gỗ được, sắt được, đá hoa cương đều được. Anh chị cần mua, anh chị mua đúng cái lưỡi anh chị xài được. Mua sắt, mua máy cần cắt sắt hay mua lưỡi cắt sắt, mua gỗ thì mua lưỡi cắt gỗ thôi, có vậy thôi. Mua đá hoa cương này mua cắt đá hoa cương, cắt gạch thì mua lưỡi cắt gạch. Là số này số 22 này. 650.000 nha anh chị. Đó, 650. Bây giờ em test máy cho anh chị xem này. Đó, ngon không? Quá xịn sò luôn. Quá xịn sò. Công suất của nó là 1200W, xài điện nó là 220V, 50Hz luôn, vòng tua nó là 12.000 vòng phút luôn. Có số 22 có 650.000 à. Rồi qua con máy mài 2 đá Lex này thương hiệu của Nhật luôn. Đó. Motor của nó là 1/4 HP và xài điện nó là 220V luôn. Vòng tua nó là 2950 vòng phút. Thằng này là cái đĩa của nó là 1,25 tấc thôi. Con này là số 23. 23 này, 650.000 nha chị. Đó, 650. Em thử test máy cho anh chị xem này. Đó, chạy êm không? Em ru luôn, chạy bằng từ không chổi thang nhé, chạy từ không chổi thang rất là êm luôn. Số 23 mài 2 đá nhỏ. Đĩa của nó là 1,25 tấc. Còn thằng lớn này là 1,5 tấc. Đó, 1,5 tấc là Gomax 850. Còn lách của Nhật này là số 23 có 650.000 à. Rồi anh chị nào cần mua hàng thì cứ liên hệ trực tiếp 3 số điện thoại này giùm em. Đó, 123, còn vào Zalo là số đầu tiên. Hôm nay là ngày mùng 2 tháng 4 năm 2022 nha chị. Anh chị mua hàng là nhớ đọc đúng số điện, đọc đúng cái mã máy, đúng tên máy với giá tiền giùm em, là anh chị nào mà muốn đặt trực tiếp nhanh. Còn anh chị nào mà không rành về máy hay là nhiều khi em nói không hiểu thì anh chị chụp hình gửi qua đó, nhân viên em người ta sẽ tư vấn và trả lời. Rồi bây giờ em sẽ vào tiếp chương trình ngày hôm nay luôn. Lâu lâu em quảng cáo có cửa hàng em một tí. Rồi bây giờ là vào cái máy mài Osaka thương hiệu Nhật này. Khỏe không? Chỉnh tốc được 6 số nha, cực kỳ luôn, rất là mạnh luôn. Là thằng này là số 24. 24 mức giá là 550.000 nha. Chỉnh tốc Osaka thương hiệu Nhật, Osaka Japan là Nhật này. Công suất của nó là 850W, xài điện nó là 220V, 50Hz luôn. Motor của nó là 850W, điều nó 1 tấc, dây đồng 100%, bảo hành cho anh chỉ là 6 tháng, đi kèm mà có tay cầm, gạt te với khóa mở đá đầy đủ luôn. Số 24 có 550.000 là mài chỉnh tốc Osaka của Nhật nha. Rồi con cuối cùng này, con cưa gỗ Masaki này, anh chị mua quá trời này. Con này là số 25. Số 25 760.000 nha anh chị, 760. Anh chị mua nhiều. Công suất của nó là 1600W, điện của nó là 220V, vòng tua của nó là 5500 vòng phút. Nhưng mà đặc biệt thằng này xài đĩa nó là 1,9 tấc nha anh chị. Đĩa 1,9 tấc ở Việt Nam rất là hiếm luôn. Đó, người ta ở Việt Nam chỉ xài 1,8 tấc thôi, con này xài 1,9 tấc. Đi kèm em vẫn tặng cho anh chị là thêm một cái đĩa 1,9 tấc nữa, nên anh chị khỏi cần lo luôn. Đây, một cái này là để hút bụi này, còn cái này là tay cầm này, còn đây là tay cầm trợ lực này này. Còn đây là nghiêng 45 độ này. Đó, nghiêng 45 xong khóa lại. Còn đây là dày mỏng ở đây. Đó, hút bụi đầy đủ luôn. Mức giá có 760.000 là số 25. Con cưa gỗ Masaki thương hiệu của Nhật. Đĩa đặc biệt của nó là 1,9 tấc. Đó, công tắc của nó rất an toàn này. Bóp đây không chạy này, đè cái nút này mới chạy này. Đó, mới hay chứ. Quá hay không? Quá tuyệt vời luôn. Thì chương trình ngày hôm nay em làm 25 số là tối này, tối thứ Bảy, ngày mùng 2 tháng 4 năm 2022.
thì anh chị nào cần máy khoan mài, máy cắt sắt gì, máy hàng gì đó thì cứ liên hệ trực tiếp. Nếu mà rành rồi nhá, liên hệ trực tiếp. 3 số điện thoại này đọc tên máy, giá tiền với số máy là nhân viên em người ta sẽ biết liền. Còn anh chị nào không rành về máy hay là em đọc không rõ thì anh chị cứ chụp hình cái máy gửi qua Zalo số này, không cần phải kết bạn đâu nha anh chị. Tại vì Zalo của em công khai, tại vì bạn em bây giờ nó đầy rồi, không thể kết bạn. Trừ khi anh chị nào trục trặc về máy, em hướng dẫn máy thì em sẽ bỏ bớt người, đồng ý anh chị rồi hướng dẫn anh chị xài. Còn anh chị nào mà cứ đặt hàng thì cứ vào cái nhắn tin Zalo của em công khai, nên anh chị không cần phải lo gì hết á, công khai nhắn tin trả lời qua lại bình thường mà. Rồi chương trình ngày hôm nay thì đến đây cũng kết thúc. Thì anh chị nào đặt hàng thì nhớ ngày giùm em, ngày 2 tháng 4 năm 2022. Em xin kết thúc video ngày hôm nay. Em cảm ơn anh chị đã xem video của em ngày hôm nay. Chào tất cả mọi người nha.